Xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đã quay trở lại với bếp của mẹ Bí Ngô. Ngày hôm nay thì mình sẽ chia sẻ với mọi người công thức của một món ăn rất quen thuộc với con người Việt Nam. Nhưng mà nhiều khi mình đi mua ngoài chợ thì mình sẽ sợ nguyên liệu không đảm bảo. Nên là thời gian vừa qua thì mình cũng đã tập tành thử làm món giò lụa tại nhà. Thành phẩm thì chưa thể xuất sắc được như giò bán ngoài hàng, nhưng mà hôm nay mình vẫn chia sẻ để các mẹ cùng vào bếp làm cho cả nhà ăn nhé. Với 380g thịt thì mình sẽ sử dụng các nguyên liệu như sau. Một thìa canh nước mắm ngon, mọi người nên chọn các loại nước mắm truyền thống nhé. 2 thìa canh dầu ăn tương đương với 30ml dầu ăn đấy. 1,5 thìa canh tinh bột khoai tây, 1 thìa cà phê hạt nêm, 1/2 thìa cà phê bột nở và 1 thìa cà phê đường. Mọi người có thể hòa mọi thứ vào với nhau hoặc là trộn trực tiếp vào thịt như mình cũng được. Nhưng mà mình nghĩ là với những lần đầu làm thì mọi người nên hòa hỗn hợp đều trước rồi mới trộn vào thịt nhé. Thì ngày hôm nay mình sử dụng là thịt xay của Meat Deli. Mọi người chọn thịt thật là ngon vào, sờ vào vẫn còn dính tay để làm giò thì giò sẽ ngon hơn rất là nhiều. Thịt này thì mình mua về mình sẽ để trong tủ mát từ 3 đến 4 tiếng rồi mình mới bắt đầu làm. Mình trộn thịt cũng thật là nhanh tay nhé mọi người, bởi vì làm giò chả quan trọng nhất là chúng ta luôn phải giữ cho thịt thật là lạnh. Sau khi trộn đều thịt và gia vị thì mình dán mỏng ra, cỡ tầm còn nửa cm là được. Mọi người lưu ý là chúng ta đừng lấy tay để dằn thịt nhé, mà chúng ta nên lấy một cái que như thế này, dằn thịt như thế này thì sẽ tránh được cái nhiệt từ tay chúng ta truyền vào thịt. Sau đấy thì mình sẽ bỏ tủ đá từ 3 đến 4 tiếng. Với gần 400g thịt thì mình sẽ để từ 3 đến 4 tiếng. Còn nếu như lượng thịt càng nhiều thì thời gian cấp đông thịt càng nhiều nhé mọi người. Ví dụ như với 800g thịt thì mọi người sẽ cấp đông từ 5 đến 6 tiếng. Và đây là thịt của mình sau 4 tiếng cấp đông. Mình cho vào thố để quết. Cả que quết lẫn thố thì mình cũng để trong tủ lạnh luôn. Mới đầu khi mà thịt còn cứng thì chúng ta sẽ quết 1 phút ở tốc độ thấp. Sau đấy thì mình sẽ quết ở tốc độ cao. Bởi vì nếu như mà chúng ta quết tốc độ cao ngay từ đầu thì thịt sẽ bị văng hết ra ngoài luôn. Trong quá trình quết thì mọi người có thể thêm 40g đá dăm vào để giữ cho thịt lúc nào cũng lạnh. Bởi vì nếu như trong cái quá trình quết mà thịt bị nóng thì giò sẽ bị bở, không dai và không giòn được nha. Nếu như không có đá dăm thì mọi người có thể chuẩn bị 40g nước đá cho vào từ từ trong quá trình quết nhé. Sau 1 phút quết ở tốc độ thấp thì mình sẽ quết 4 phút ở tốc độ cao nhất của máy. Mình đo được thịt tại cái thời điểm này nó sẽ từ -1 đến -2 độ C. Nếu nhiệt độ của thịt trên 5 độ C thì mọi người lại cho vào ngăn đá 1 tiếng, rồi sau đấy chúng ta sẽ bỏ ra quết tiếp trong vòng 2 phút nhé. Và nhớ là phải quết ở tốc độ cao nhất đấy. Thịt sau khi quết thì sẽ dẻo như thế này và sẽ có một cái màu hồng nhạt. Nếu như mọi người dùng phới thì sẽ thấy rất là nặng tay. Thịt của mình thì có khá là nhiều gân nên là thành phẩm nó không được mịn như ở ngoài hàng đâu. Bởi vì ở ngoài hàng thì họ có các cái máy xay chuyên dụng cho giò chả ấy. Giờ thì mình nhanh chóng bỏ ra gói tròn và hấp nhá. Lá chuối này thì mình cũng đã rửa sạch và để ở trong tủ lạnh. Mình không có kinh nghiệm gói nhiều nên là chỉ gói như thế này thôi. Làm nhiều thì chắc là sẽ quen tay và đẹp hơn đấy các mẹ. Mình sẽ hấp ở lửa trung bình, tức là mức 7/9 ở bếp từ. Và chúng ta sẽ hấp trong vòng 50 phút đến 1 tiếng nha mọi người. Giò càng to thì chúng ta sẽ càng mất nhiều thời gian để hấp hơn. Thành phẩm cho ra miếng giò rất là trắng, dẻo, uốn cong được như này mà không hề bị gãy hay là nứt. Món giò này chúng ta có thể đem chiên lên hay là có thể ăn cùng bánh dày cũng rất là ngon. Chúc các mẹ thành công với món giò này nhé.